Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh plan của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái bông 3D 2 tầng như thế này, rất là xinh xắn luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bông này nha. Nếu mà các bạn thích cái mẫu bông này cũng như là cái form túi này thì các bạn sẽ nhìn xuống ở dưới cái phần bình luận á, mình có để cái form túi ở dưới cái phần bình luận để các bạn sẽ móc nha. Và qua cái clip này thì chúng ta sẽ móc cái hoa này để mà chúng ta trang trí lên, thì hoa này phù hợp cho nón và túi luôn nha. Nói chung là trang trí vô cái gì các bạn thích là được à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha các bạn. Toàn bộ cái bông hoa này các bạn có thể là móc len cũng được, hoặc là sợi và len cùng kết hợp cũng được ha. Ở đây là mình móc toàn bộ là len không nè các bạn, mình chập đôi lại và mình móc ha. Cái này ở cái túi trước đó mình có hướng dẫn cho các bạn rồi đó, thì là cái túi nó màu vàng với lại màu trắng, thì ở đây cái bông hoa của mình sẽ là màu vàng màu trắng luôn ha. Mình phối một ít màu xanh cho nó nổi cái phần tông màu lên. Rồi ở cái túi này thì mình sẽ làm cái phần nhụy với lại phần cánh của tầng 1 á, là sợi, và cái tầng thứ ba, cái tầng màu trắng này nè, sẽ là màu lon mà dạng len này ha. Kim móc mình sẽ sử dụng kim móc 3.5mm, len mình cũng sẽ chập đôi cũng như là sợi mình cũng sẽ chập đôi luôn ha. Mình sẽ chập đôi cái màu ngã vàng xanh này nè với lại màu be của cái phần màu xanh với màu vàng này các bạn, hai cái lớp này nha. Chuẩn bị cho mình kéo cắt len, kim khâu len. Cái hạt nút này thì mình để chuẩn bị cho cái phần túi đó, thì bạn nào mà móc túi thì chúng ta sẽ chuẩn bị thêm cái nút này để làm cái nút gài nha. Thì toàn bộ những cái nguyên liệu này mình có cung cấp đầy đủ hết á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình ha. Cái phân túi này thì các bạn nhớ là nhìn dưới ở cái phần bình luận á, mình để cái link hướng dẫn cái phần thân túi ở dưới đó. Bạn nào thích cái mẫu này thì có thể làm ha. Các bạn nhớ chuẩn bị cho mình keo nến với nha, mình sẽ dán vô á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chập đôi hai cái cọng len lại tạo vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 2 3 4 5 6. Sau đó là chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại, và các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai nha. Ở hàng này chúng ta sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân, và các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. 2 mũi móc đơn cùng một chân tới cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai, thứ ba nha. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn nha. Một đơn rồi tới 2 đơn. Mình hơi khan tiếng các bạn thông cảm nha. Mình đã móc xong 3 hàng đầu tiên rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích đi, rồi mình sẽ cắt nha. Bạn nào mà không có phối cái màu vàng này nè thì chúng ta sẽ khỏi cần cắt. Nếu mà sử dụng màu be không á thì khỏi cần cắt nha. Đây mình sử dụng khác màu, tại vì cái phần cánh hoa mình sẽ sử dụng màu be nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh ngoài ha. Nè, cái nhánh ngoài nè các bạn. Rồi bây giờ ở chỗ này là chỗ chân móc mũi dời nè, chúng ta sẽ kéo cái sợi qua nha, móc lên 2 mũi móc xích, rồi quấn len, đâm kim vào nửa cái nhánh. Chúng ta sẽ móc 3 mũi móc kép nha. 1 2 3. Rồi chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi vào trong cùng cái chân móc đó, và các bạn sẽ trượt thêm một mũi nữa cho mình vào chân móc kế bên. Tại đây chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, rồi móc 3 mũi móc kép. 1 2 3. Rồi các bạn sẽ móc 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vô trong cùng 3 mũi móc kép đó, và các bạn sẽ lặp lại tương tự như thế đến cuối hàng ha. Và bây giờ chúng ta sẽ
trượt mũi qua cái chân móc kế bên á, móc lên 2 mũi móc xích để tạo cái cánh mới, lại móc qua chân móc kế tiếp 3 kép, rồi lại lên 2 xích và chúng ta sẽ trượt mũi và các bạn móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong rồi nè các bạn, chúng ta được 1 2 3 4 5 6 7 8 9 cánh nha. Rồi chúng ta cũng vẫn trượt mũi vào chân móc kế bên, rồi móc lên cho mình một mũi móc xích ha. Rồi các bạn sẽ cắt len. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chỉnh cái cánh này lại nè, đó, xinh rồi ha. Chúng ta sẽ làm tổng cộng 6 cánh ở cái lớp thứ hai ha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt, móc lên 5 mũi móc xích, 3 4 5, quấn len, chúng ta đếm nè, 1 2 3, đâm kim vào chân móc xích thứ ba, móc một mũi móc kép nha, quấn len 2 vòng lên kim, đâm kim vào chân móc đó luôn, kéo len qua 2 vòng lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba. Sau đó là các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích, chúng ta sẽ trượt mũi vô chỗ nhánh này nè, rồi các bạn sẽ quấn len 2 vòng lên kim, đâm kim vào chân móc tiếp theo, móc cho mình một mũi kép đôi giống như mũi móc kép đôi hồi nãy mà mình hướng dẫn đó, quấn len 2 vòng, đâm kim, kéo len qua lần thứ nhất, lần thứ hai và kéo len qua lần thứ ba. Xong mũi kép đôi thứ hai rồi, các bạn cũng sẽ móc lên 2 mũi móc xích, trượt mũi cho mình vô cái nhánh này, cái nhánh của thân mũi kép đôi đó các bạn. Rồi quấn len 2 vòng lên kim, đâm kim vào chân móc cuối, kẹp cái phần len thừa này luôn, và các bạn kéo len qua và thực hiện mũi kép đôi ở cái chân móc này. Sau đó là móc thêm cho mình một mũi móc kép nha. Rồi các bạn sẽ kéo cái này cho nó chặt lại, kéo cái nhánh này nè, cái cọng len á, móc lên cho mình 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vô đây, rồi trượt mũi vô chân móc chính giữa, móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt len, móc cho mình 6 cái cánh như thế này ha. Rồi các bạn muốn phối thì chúng ta sẽ chuyển màu thôi, giống như gì nè, các bạn sẽ chuyển màu tùy thích nha. Rồi giấu len đi rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắn keo cho mình dọc ở đây, dọc này ha. Rồi mình đã bắn keo với dọc đó rồi đó các bạn. Giờ chúng ta sẽ ốm vô đây, ốm vô và giữ một xíu nha, cho cái này nó dính vô. Sau đó là các bạn cũng dán keo dọc này, rồi các bạn sẽ ốm vô đây, làm sao mà cho nó tròn đều hết đủ 6 cánh này. Bạn nào 5 cánh thì mình sẽ làm gì nè, 2 rồi 3 4 5 thôi, còn 6 cánh là chúng ta sẽ dán chồng lên nhau như thế này ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ dán nha. Và mình đã dán xong rồi nè các bạn, xinh ha. Cái này là làm nón làm túi gì cũng đẹp chân á, bắt mắt nữa. Cái này mình phối len sợi gì mình cũng làm láng chân. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắn keo đây nè, hoặc là các bạn may gì đó, các bạn làm sao mà đính lên túi được là được nha. Cái này chắc mình dán á các bạn ơi, dán keo nóng là nó dính hết à. Rồi đây đó, rồi mình sẽ bắn keo full này, rồi mình sẽ dán đây là các bạn sẽ giữ nó ha, giữ nó làm tầm 60 giây luôn nha. Đây các bạn, lên thành phẩm rồi nè, quá xinh luôn ha.
Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bông này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu bông này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.